25 với 25 là 50. 50 với dắt chiều tô hủ tiếu 25 nữa 75. 75 một ngày 4.000 nước đá nữa, tính cho 5.000 nữa đi là 80. 80 rồi thí dụ như mà có thèm khoai lang chuối tính cho 20 nữa đi. Tính là khoai lang chuối cao hoặc là bánh bò bánh tiêu nữa là ngại 100. Ngại 100 rồi thí dụ như mà có mua cái này